9.000 won, ở Hàn chỉ đủ mua một ly cà phê ở ga tàu. Nhưng ở Việt Nam, với từng ấy tiền, bạn có thể nằm dài trên giường, bật điều hòa, sạc điện thoại, ngủ thẳng một giấc 300 cây số từ Đà Lạt xuống Nha Trang. Nghe vô lý. Chính cô gái Hàn trong video này cũng nghĩ vậy, cho đến khi cô leo lên chiếc xe giường nằm Việt Nam và há hốc mồm không nói nổi một câu. Cái này là xe buýt thật hả? Cô hét lên giữa video, mắt tròn như vừa phát hiện sinh vật ngoài hành tinh. Cô không tin nổi, ở Việt Nam, giá chỉ bằng một bữa ăn nhanh mà lại được nằm trong phòng ngủ di động sáng choang, chăn gối thơm phức, điều hòa mát rượi, nhân viên thì còn cúi chào niềm nở. Ở Hàn muốn thế này phải mua vé máy bay hạng thương gia, cô thừa nhận, giọng run run vừa buồn cười vừa kinh ngạc. Nhưng chưa hết, từ bữa sáng bún chả 70.000 đồng, kem bơ 3.000 won, đến khách sạn có hồ bơi riêng chỉ 600.000 đồng một đêm, mọi thứ khiến cô phải thốt lên, sao rẻ mà đỉnh vậy. Và thế là mạng Hàn bùng nổ, Việt Nam bây giờ khác rồi, có người nói, nước họ không chỉ phát triển, mà còn biết sống tử tế hơn cả ta. Đó chính là cú tát ngọt ngào mà Việt Nam dành cho những ai từng đánh giá thấp mình. Và thế là, video của cô gái nhỏ này bỗng khiến mạng Hàn bùng nổ. Người ta không chỉ ngạc nhiên vì giá rẻ, mà vì sự chỉn chu, sạch sẽ và tử tế trong từng chi tiết. Thế rồi ai cũng hỏi, Việt Nam bây giờ đã khác đến mức nào? Câu trả lời nằm ngay trong chuyến đi đặc biệt từ Đà Lạt đến Nha Trang mà cô ấy ghi lại. Buổi sáng Đà Lạt hôm ấy, nắng nhẹ như được rắc qua một lớp sương mỏng. Không khí trong lành, mát lạnh đến mức Lucy phải khẽ nói, giống như mùa thu ở Hàn, chỉ khác là mùi đồ nướng ở khắp nơi. Cô gái Hàn vừa cười vừa dắt chiếc xe máy ra khỏi homestay, chuẩn bị đi trả xe và khởi hành về Nha Trang. Nhưng khi lướt qua con hẻm nhỏ, cô dừng lại đột ngột. Trước mắt là một quán ăn khói bay nghi ngút, bàn nhựa thấp và mùi thịt nướng lan tỏa khiến cô không thể cưỡng lại. Mình phải thử cái này, cô nói. Cô chủ nhìn thấy du khách nước ngoài liền nở nụ cười, ăn nem nướng hả em? Lucy gật đầu, nói bập bẹ, one person, please. Chỉ vài phút sau, một mâm đồ ăn được bưng ra, bánh tráng mỏng, rau sống xanh mướt, dưa chua, đồ chấm và những xiên thịt nướng vàng ươm, thơm phức. Cô quay cận cảnh từng miếng thịt, nói, trời ơi, mùi này, đúng kiểu muốn ăn hoài không ngán. Cô làm theo hướng dẫn của cô chủ, chảy bánh tráng, xếp rau, đặt miếng thịt nướng, rồi cuốn lại chấm nước sốt đậm đặc màu cam nâu. Cắn một miếng, mắt cô sáng lên, ngon quá. Vị mặn ngọt hòa quyện, thịt mềm, sốt đậm mà không gắt. Hoàn hảo luôn. Cô cười khúc khích, vừa ăn vừa quay video, giọng nói lẫn trong tiếng nhạc nền. Ở Hàn Quốc, món này sẽ bán ít nhất 12.000 won, mà ở đây chỉ 70.000 đồng thôi. Không thể tin nổi. Sau khi ăn hết phần, cô gọi thêm ly nước ngọt lạnh, tính tiền tổng cộng chỉ 70 cành chưa đến 3.000 won. Cô ngẩng đầu cảm ơn bằng tiếng Việt, cảm ơn nhiều, ngon lắm, khiến cô chủ phá lên cười. Ăn xong bữa sáng, Lucy lên xe máy, chạy chậm chậm qua những con dốc quanh co, hoa dã quỳ hai bên đường vàng rực. Cô nói, không khí ở đây giống như Hàn Quốc vào mùa thu, chỉ khác là ai cũng cười với bạn. Dự định của cô sáng nay là ghé nhà ga Đà Lạt, nơi nổi tiếng với lối kiến trúc cổ kiểu Pháp, tường vàng mái đỏ, từng ô cửa gỗ mang dáng dấp thời gian. Nhưng khi đến nơi, cô lại hơi bất ngờ, muốn vào trong thì phải mua vé. Chỉ muốn ngắm thôi mà cũng cần vé à? Cô bật cười, rồi đứng ngoài quay vài khung hình, vừa cười vừa nói, thôi, nhìn thế này cũng đủ đẹp rồi. Rời ga, Lucy rẽ qua một quán kem bơ nổi tiếng nhất Đà Lạt, nơi dân địa phương gọi vui là thiên đường của bơ và cà phê. Quán nhỏ nhưng lúc nào cũng đông khách, tường treo đầy hình bơ, thậm chí có cả gối, móc khóa hình trái bơ xanh mướt. Cô chọn món kem bơ đặc biệt kèm cà phê đen Việt Nam, vì nghe ai cũng bảo đắng của cà phê, béo của bơ là combo hạnh phúc. Khi tính tiền, cô nhìn tờ 500.000 đồng rồi ngẩn người, sao nhiều số vậy trời? Đây là 500 hay 50, cô vừa nói vừa cười ngược. Cô chia sẻ rằng người Việt gọi tắt là 500k nên lúc đầu cô cứ tưởng là 500 won, hóa ra là gần nửa triệu. Ly kem được mang ra, đầy ắp trái cây, dừa khô và sữa đặc. Cô múc một muỗng, ánh mắt sáng lên, trời ơi, như bát bingsu của Hàn mà rẻ hơn một nửa. Cô vừa ăn vừa quay khung cảnh quanh quán, những nhóm bạn trẻ cười nói, tiếng nhạc nhẹ vang lên giữa không khí se lạnh. Người Việt có vẻ thích sống chậm, uống cà phê lâu và nói chuyện nhẹ nhàng. Ở Hàn, mọi người vội lắm, cô thả giọng trầm, rồi nhìn ra ngoài trời nắng, khẽ nói bằng tiếng Việt, Đà Lạt đẹp quá. Rời quán kem bơ, Lucy chạy xe về phía trung tâm, nắng lên cao, đường Đà Lạt vẫn đẹp một cách nhẹ nhàng, dốc thoai thoải, nhà nhỏ mái ngói, từng hàng cây thông đứng im lặng như đang tiễn khách. Cô đến bến xe lúc gần trưa, cười tươi khi cầm trong tay tấm vé xe giường nằm đi Nha Trang, giá chỉ 9.000 won,
rẻ đến mức cô phải hỏi lại 3 lần, thật không? Có nhầm không? Nhân viên chỉ cười, không nhầm đâu, chị sẽ nằm ngủ đến nơi. Trước khi lên xe, cô tranh thủ ghé quầy tạp hóa nhỏ ngay bến để mua ít đồ ăn vặt, một túi snack, một chai nước và một hộp sữa mà cô tưởng là sữa chuối quen thuộc. Nhưng vừa mở ra nếm thử, cô bật cười, Pineapple Milk. Sữa dứa à? Giọng cô vừa ngạc nhiên vừa thú vị, khiến người xem không nhịn được cười theo. Cô lắc nhẹ chai, nhấp thêm ngụm nữa rồi nói, lạ phết, nhưng ngon đó. Khi xe chuẩn bị khởi hành, cô được hướng dẫn cởi giày, xếp vào túi riêng trước khi bước lên. Ủa, sao phải cởi giày nhỉ? Cô ngạc nhiên, nhưng sau khi nhìn sàn xe sạch bóng, lót nệm êm như giường, cô gật gù, hiểu rồi, xe này là phòng ngủ di động. Giọng cô vừa nói vừa reo lên phấn khích, có đèn đọc sách, có cổng sạc USB, có điều hòa riêng, trời ơi, y như capsule hotel luôn đó. Vì hôm ấy ít khách, nhân viên còn cho cô đổi sang chỗ rộng hơn, cô cười rạng rỡ, quay camera khắp xe, giường 2 tầng, rèm riêng tư, ánh đèn xanh dịu. Cô nằm thử, kéo rèm lại, rồi nói nhỏ, mình đang ở Việt Nam, mà cảm giác như đang ở Nhật ấy. Xe sạch, yên tĩnh, nhân viên thân thiện. Không thể tin chỉ có 9.000 won. Chiếc xe dừng nằm rời khỏi Đà Lạt trong ánh nắng cuối buổi sáng, bánh xe lăn đều qua những cung đường uốn lượn giữa rừng thông. Từ cửa sổ, Lucy quay lại khung cảnh những ngọn đồi xanh nối tiếp nhau, xen lẫn những mái nhà nhỏ nằm nép bên triền dốc. Đây đúng là đất nước của thiên nhiên, cô nói bằng giọng thán phục. Trong khoang giường, ánh đèn xanh nhẹ chiếu vào khuôn mặt cô, yên ả đến mức khán giả tưởng như đang xem một thước phim du hành chậm rãi. Cô kéo chăn mỏng, đặt điện thoại sang một bên và cười, ở Hàn, xe buýt chỉ có ghế cứng. Ở đây, tôi đang nằm ngủ thật sự. Mọi thứ tưởng sẽ hoàn hảo nếu không có một vị khách khó chịu, cơn say xe. Sau một tiếng, gương mặt Lucy bắt đầu tái, cô nói nhỏ vào máy quay. Đường Việt Nam đẹp nhưng hơi dốc quá, tôi thấy say vì men rồi. À không, tôi say vì em. Mà em ở đây là Mbappé, ha đùa thôi, tiếp tục review nào. May thay, tài xế dừng lại tại trạm nghỉ giữa đường. Cô bước xuống, vẫn giữ nụ cười, vừa nói vừa thở, tôi cần gió, và cà phê nữa. Cảnh quay chuyển sang một khu rừng chân đơn sơ nhưng ấm cúng, vài chiếc bàn nhựa, nồi nước sôi nghi ngút, mấy bác tài ngồi nhâm nhi ly cà phê đen đậm đặc. Cô không ăn gì vì vẫn hơi choáng, chỉ mua chai nước và đứng nhìn xung quanh, ánh mắt có chút xúc động. Tôi thích không khí ở đây, không vội, không ồn, ai cũng vui vẻ, cô nói bằng giọng nhẹ tênh. Khi lên xe lại, cô đặt đầu lên gối, giọng thủ thỉ, tôi nghĩ đây là điều khiến Việt Nam khác biệt. Mọi hành trình đều có chỗ để thở, để cảm nhận. Rồi hình ảnh cuối cùng của phân cảnh là bầu trời xám nhạt qua khung cửa, giọng cô mơ màng, ngủ một lát nhé, Nha Trang ơi, tôi đang đến đây. Sau nhiều giờ trên xe, Lucy tỉnh giấc khi nghe tài xế gọi, Nha Trang tới rồi. Cô bật dậy, kéo rèm, và ngay lập tức choáng nhẹ, ánh nắng chói chang, trời xanh rực, không khí ẩm nóng tràn vào. Trời ơi, khác hẳn Đà Lạt, cô cười, tay quạt lia lịa. Bước xuống, cô quay khắp bến xe, máy quay lia qua hàng loạt taxi, xe ôm và cả những người dân địa phương đang trò chuyện rôm rả. Ở một đoạn vui nhộn, cô tưởng hai người Việt đang cãi nhau nên hỏi nhỏ, "Are they fighting?" Rồi ngay sau đó chính hai người đó quay sang cười và chỉ đường giúp cô, khiến cô bật cười ngượng ngùng, thì ra họ chỉ nói to thôi. Cô gọi xe đến khách sạn, đoạn đường ngắn nhưng đầy nắng và tiếng còi xe. Khi cửa thang máy mở ra, Lucy gần như không tin vào mắt mình, căn phòng rộng rãi, sáng sủa, có bếp riêng, bàn ăn, tủ lạnh, máy pha cà phê, thậm chí cả bồn rửa chén và đồ nấu ăn. Tôi tưởng mình thuê nhầm căn hộ sang, cô nói, vừa cười vừa mở từng ngăn tủ như một đứa trẻ. Giá thuê phòng chỉ 32.000 won một đêm, khoảng 600.000 đồng Việt Nam, rẻ hơn nửa giá một hostel nhỏ ở Seoul. Từ cửa sổ, cô quay cảnh thành phố Nha Trang rực rỡ ánh đèn, xa xa là biển xanh, ở dưới là chợ đêm, ngay gần bãi biển. Tôi nghe nói có cả hồ bơi riêng nữa, mai sẽ thử, giọng cô phấn khích như đang kể về một kho báu. Khi biết hồ bơi chỉ mở đến 5 giờ chiều, cô hơi tiếc, thở dài, trễ rồi, mai mình bơi. Rồi đứng ngoài ban công, cô giơ tay chào camera, hôm nay tôi đã đến Nha Trang, nơi nắng rực như nụ cười của người Việt. Hành trình tiếp theo sẽ là nghỉ dưỡng kiểu Việt Nam, vừa rẻ vừa hạnh phúc. Khi mặt trời ngả dần ra biển, Nha Trang bừng lên sức sống mới. Lucy bước ra khỏi khách sạn, gió biển thổi tung mái tóc, còn dưới chân là những con phố lung linh ánh đèn. Cô vừa đi vừa cười, nói với ống kính, ở Hàn, sau 6 giờ tối là ai về nhà nấy. Còn ở Việt Nam, 6 giờ chỉ là bắt đầu một ngày khác. Dọc đường, cô ghé chợ đêm ven biển, nơi hàng quán chen chúc, tiếng dao pha lẫn tiếng nhạc. Mùi hải sản nướng bốc lên ngào ngạt, xen lẫn hương trái cây chín và kem dừa.
Cô dừng lại trước một sạp bán dép Crocs nhiều màu, rồi bị hút vào cửa hàng treo đầy váy maxi bay phấp phới. How much? 250, oh maybe discount, cô vừa nói vừa cười. Sau một hồi mặc cả vui vẻ, cô mua được chiếc váy chỉ 180.000 đồng. Đây sẽ là váy Việt Nam đầu tiên của tôi, cô nói, xoay người một vòng, váy tung nhẹ trong gió. Tiếp tục dọc bãi biển, cô quay lại cảnh người tập yoga, nhóm bạn chơi guitar, mấy đứa trẻ nô đùa trong sóng. Mọi người cười nhiều quá, làm mình cũng thấy vui theo, cô nói. Cô ngồi xuống một quán ven biển, gọi một phần cá chiên sốt kem cùng ly bia lạnh. Ở Hàn, giá này chỉ đủ mua cà phê. Còn ở đây, tôi có cả biển, cả bia, cả tiếng cười, cô cười hạnh phúc, cụng ly với chính mình. Giữa khung cảnh đó, cô thốt lên bằng tiếng Việt lơ lớ, Việt Nam đẹp lắm. Đêm muộn, khi thành phố đã bất ổn, Lucy lại xuống phố, bụng vẫn còn thòm thèm. Cô phát hiện một quán nhỏ bên đường, treo bảng Vietnamese và Korean Fusion Food, nghe là tò mò liền vào ngay. Cô gọi món hải sản xào sốt Hàn Quốc và một ly nước ép kiwi. Tôi muốn xem người Việt hiểu món Hàn theo cách nào, cô nói, mắt lấp lánh. Khi đĩa đồ ăn được mang ra, khói nghi ngút, mùi cay ngọt lan khắp bàn. Cô gắp thử một miếng, rồi bật cười, ồ, vị cay thật, nhưng thêm mùi tỏi mạnh hơn, chắc là Hàn kiểu Việt đây rồi. Cô vừa ăn vừa tấm tắc, không ngờ người Việt sáng tạo đến vậy. Uống thêm ngụm nước kiwi mát lạnh, cô nhăn mũi rồi cười, ít trái lắm, nhưng vị tự nhiên, không hóa chất như ở Hàn. Trở lại phòng, cô mở hộp đồ mang về, vừa ăn vừa nói với khán giả, ở Hàn, đồ ăn đêm là ramen. Ở Việt Nam, tôi có hải sản sốt Hàn và nước kiwi. Quá đỉnh. Ngoài khung cửa sổ, ánh đèn phản chiếu trên mặt biển, cô nói nhỏ, không biết vì sao, nhưng ở đây tôi thấy yên bình, như được về nhà. Các bạn thân mến, chuyến đi từ Đà Lạt xuống Nha Trang của cô gái Hàn có thể chỉ dài vài trăm cây số, nhưng từng khoảnh khắc trong đó lại khiến hàng ngàn khán giả nước ngoài phải thay đổi cách nhìn về Việt Nam. Một tô bún chả rẻ mà ngon, ly kem bơ ngọt ngào, chiếc xe giường nằm chỉ 9.000 won mà sạch sẽ, êm như phòng riêng, và những con người thân thiện, nói to nhưng lòng hiền, tất cả đã ghép lại thành một bức tranh giản dị mà khiến ai xem cũng mỉm cười. Lucy nói, Việt Nam không hào nhoáng, nhưng ở đây tôi thấy mình sống thật. Và đó có lẽ cũng là điều khiến du khách đến rồi lại muốn quay lại, không vì cảnh, mà vì cái tình. Nếu bạn cũng cảm thấy tự hào khi nghe người nước ngoài nói về Việt Nam bằng tất cả sự ngạc nhiên và yêu thương như thế, thì đừng quên bấm like, đăng ký kênh Blogger Việt Nam để cùng mình lan tỏa những câu chuyện đẹp, ấm lòng và chân thật nhất về đất nước mình, nơi mà mỗi nụ cười đều có thể khiến thế giới dừng lại vài giây để mỉm cười theo.